quý vị và các bạn, thực hiện nghị quyết 64 năm 2016 của Hội đồng Nhân dân tỉnh về đề án phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao gắn với chế biến, những năm qua, huyện Com Lông đã ban hành nhiều chương trình kế hoạch triển khai đồng bộ các giải pháp, huy động các nguồn lực cho phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao trên địa bàn và đã đạt được nhiều kết quả, trở thành vùng trọng điểm phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao của tỉnh. Tuy nhiên, kết quả đánh giá qua đợt giám sát 5 năm thực hiện nghị quyết 64 của Hội đồng Nhân dân tỉnh, huyện Com Lông vẫn còn nhiều việc phải làm và tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa để phát huy những tiềm năng lợi thế của huyện. Nhờ điều kiện thời tiết thuận lợi lại được quan tâm đầu tư ứng dụng khoa học công nghệ, những năm qua, mô hình chuyên canh cải chua và ớt chuông sản xuất theo quy trình Việt Gáp của công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Khang Đông tại thị trấn Măng Đen, huyện Com Lông luôn mang lại hiệu quả kinh tế cao. Hiện tại công ty đã xây dựng được dự án là 4.000 m² về nhà kính chuyên trồng về cây cà chua và ớt chuông, thì nó đã cho về cái năng suất và lợi nhuận rất là cao. Đó. Khoảng 2.000 m² thì cà chua đã cho về khoảng hơn 30 tấn. Đó. Một năm thì mình trồng được 1,5 vụ, thì tính đi chi phí thì công ty cũng lời được một cái vụ mùa là khoảng 500 triệu. Bên cạnh đó thì công ty cũng có nhập những cái mặt hàng của bên nước ngoài, như là ở bên Israel về, để coi như là từ hệ thống và hệ thống tưới tự động, cũng như là các loại phân hòa tan, cũng như là những cái những sản phẩm như là Vero để phục vụ cho việc sản xuất. Nên là cái được năng suất như thế này cũng có sự kết hợp hài hòa giữa những cái sản phẩm như thế. Nhờ mang lại hiệu quả kinh tế cao, những năm qua, công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Khang Đông đã không ngừng mở rộng diện tích, quy mô các loại cây trồng trong vùng dự án được giao. Đến nay, ngoài 400 m² nhà màng chuyên trồng cây cà chua và ớt chuông, công ty đã phủ kín các loại cây trồng như sâm dây, cà phê xứ lạnh, cây ăn quả trên diện tích hơn 20 hecta của dự án. Cây trồng nào cũng phát triển rất tốt. Khi bắt đầu là tiếp nhận cái dự án này, thì công ty được sự hỗ trợ của các cấp ban ngành tỉnh rất là nhiều. Nhất là hỗ trợ về cho công ty thuận lợi hơn trong việc tiếp cận những dự án trồng cây xứ lạnh. Thứ hai là hỗ trợ về vốn. Bên cạnh đó thì công ty cũng có những cái nỗ lực nữa là đi học hỏi những cái mô hình để trồng những cái loại cây phù hợp với khí hậu thổ nhưỡng ở cái huyện Com Lông, và tất cả những dự án ở ngoài cũng như ở trong nhà màng nhà kính đều theo cái hệ thống tự động hết. Con người chỉ có can thiệp bởi gọi là nhổ cỏ cái cành, chứ còn là tất cả đều được can thiệp bởi hệ thống tự động và công nghệ của bên nước ngoài. Việc phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao tại huyện Com Lông bắt đầu từ những năm 2010 thông qua các mô hình sản xuất rau, hoa, quả xứ lạnh. Đến năm 2016, sau khi có nghị quyết số 02 của tỉnh ủy về phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao gắn với chế biến trên địa bàn tỉnh và nghị quyết 64 của Hội đồng Nhân dân tỉnh về đề án phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao gắn với chế biến trên địa bàn tỉnh, huyện Com Lông đã xây dựng chương trình kế hoạch đẩy mạnh các giải pháp, huy động các nguồn lực để đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng, tạo mọi điều kiện thuận lợi, kêu gọi thu hút các nhà đầu tư vào phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao để khai thác tiềm năng thế mạnh nơi đây. Đến nay, trên địa bàn huyện Com Lông đã thành lập một khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao Măng Đen với diện tích 170 hecta và vùng nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao với diện tích trên 3.000 hecta. Đã thu hút 40 dự án của doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp với diện tích gần 2.000 hecta, vốn đăng ký đầu tư trên 7.000 tỷ đồng. Hiện tại có 30 doanh nghiệp, hợp tác xã, trang trại và hộ cá thể sản xuất nông nghiệp có ứng dụng công nghệ cao. Diện tích sản xuất nông nghiệp đã ứng dụng công nghệ cao, có hệ thống nhà màng, nhà kính và áp dụng tưới nhỏ giọt, phun sương trên 370 hecta. Tổng nguồn vốn huy động để đầu tư phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao gần 840 tỷ đồng. Riêng khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao Măng Đen đã được nhà nước đầu tư gần 40 tỷ đồng để xây dựng kết cấu hạ tầng nhà kính, nhà lưới, điện nước. Đây là cơ sở đầu tàu, là hạt nhân trong việc nghiên cứu, thử nghiệm, phát triển các mô hình sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao của huyện.
Sau khi đưa vào hoạt động từ năm 2016 đến nay, khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao Măng Đen đã nghiên cứu sản xuất khảo nghiệm hơn 30 giống cây trồng các loại. Qua đó đã khẳng định được khoảng 25 dòng sản phẩm phù hợp với điều kiện khí hậu và nhu cầu thị hiếu của thị trường. Trong đó có một số dòng sản phẩm chuyên biệt đặc hữu của Măng Đen, góp phần thúc đẩy nhân rộng các dự án phát triển nông nghiệp công nghệ cao trên địa bàn. Hiện tại Ban Quản lý Khu nông nghiệp công nghệ cao thì được giao giai đoạn 1 là 170 ha. Qua đó để giao cho các 4 doanh nghiệp, thu hút được 4 doanh nghiệp là đã giao được 94 ha đất, và các doanh nghiệp này cũng đang trong giai đoạn đầu tư để mà làm các mô hình về nông nghiệp công nghệ cao cũng như là chế biến. Qua đó thì cũng đã có một số cái dòng sản phẩm mà đã được thị trường người ta chấp nhận, và cũng đã có một số sản phẩm người ta biết đến Măng Đen nhiều hơn nhờ các sản phẩm nông nghiệp này. Trong thời gian tới thì ban cũng tiếp tục để mà thử nghiệm hoàn thiện các quy trình công nghệ để mà khẳng định loại giống nào phù hợp, cái cây trồng nào phù hợp ở đây để mà khuyến cáo cho doanh nghiệp với người dân có cái sự lựa chọn ban đầu, giúp chung cho các doanh nghiệp không phải tốn cái thời gian để khảo nghiệm thử nghiệm nữa. Trong số 4 doanh nghiệp đầu tư vào khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao Măng Đen, hầu hết là các doanh nghiệp trẻ thực hiện các dự án khởi nghiệp được tỉnh lựa chọn. Với sức trẻ năng động sáng tạo cộng với các chính sách ưu tiên ưu đãi của tỉnh, các doanh nghiệp phối hợp chặt chẽ với Ban Quản lý Khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao Măng Đen đã triển khai thành công nhiều mô hình cây trồng mới có giá trị dinh dưỡng, chất lượng cao theo hướng Việt Gáp, hữu cơ để cung cấp cho các thị trường lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng. Tuy mới đầu tư vào khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao Măng Đen được vài năm nay, nhưng đến nay, Farm Hùng Ly Garden Măng Đen đã thử nghiệm thành công nhiều loại giống dâu tây khác nhau như dâu tây giống Mỹ, New Zealand, Hàn Quốc, Úc và bạch tuyết trên giá thể sơ dừa. Hầu hết các giống đều đạt năng suất chất lượng, được khách tham quan đánh giá cao. Dâu ở Măng Đen hay là những vùng khác thì thấy chất lượng ở đây thì cái vị ngọt của nó đậm đà hơn và đồng đều nhau hơn ấy. Các vùng khác thì nó không được đồng đều lắm đâu, nó sẽ có quả ngọt, quả chua. Nhưng mà ở đây em thấy hầu như cái vị nào cũng được ngọt. Có thể do cái mô hình nhà vườn làm rất là tốt, rất là phù hợp với cái sự phát triển của cây, cho nên là trái rất là to, ngọt và cũng đều nhau ấy. Măng Đen là vùng đất mới và cái khí hậu rất là ôn hòa, chính vì thế khách du lịch hàng năm thì lên đây ngày một tăng. Chính vì thế là em mới phát triển cái mô hình là du lịch nông nghiệp để cho tất cả mọi người tham quan, và cũng là một cái quảng bá cho địa phương. Cái mô hình trên Đà Lạt thì có rất nhiều kiểu mô hình, ví dụ như là trồng đất, trồng trên giàn, trồng giàn treo. Cộng với đó là những cái kỹ thuật thì có những vườn thì rất là cao, nhưng mà có những vườn thì cũng chưa được tốt. Thì em đã làm sao vừa dung hòa tất cả những cái điều kiện từ những cái mà từ cái nguồn vốn của mình, từ cái khí hậu Măng Đen để làm một cái mô hình làm sao cho nó phát triển tốt nhất ở trên này. Và em hy vọng là trong thời gian tới thì có thể phát triển lên diện tích dâu tây tính bằng hecta chứ không phải tính bằng ngàn mét vuông nữa. Bên cạnh mô hình dâu tây, các farm trong khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao Măng Đen đã thực hiện thành công nhiều mô hình rau củ quả mới như các loại giống bí Nhật, bí Đức mini, các loại cà chua bi, các loại rau ăn lá cao cấp như xà lách xoăn, xà lách 7 màu, cải keo, bắp cải mini. Tất cả đều được ứng dụng các công nghệ đa dạng từ công nghệ trồng rau trên giá thể trong nhà màng, công nghệ tưới tự động, công nghệ điều khiển, giám sát và quản lý cây trồng từ xa. Qua đó không chỉ giảm được nhân công mà còn góp phần tạo nên một số sản phẩm đặc trưng khác biệt, có năng suất cao, chất lượng tốt, an toàn thực phẩm, được thị trường chấp nhận, tiêu thụ ổn định và giá cả cao. Áp dụng cái công nghệ cao này ấy, thì mình sẽ tiết kiệm được cái chi phí của nhân công và hạn chế được cái lượng nước tưới. Đồng thời thì mình sẽ kiểm soát được lượng phân bón và sâu bệnh để cho cây trồng nó được năng suất cao hơn và chất lượng đến người tiêu dùng tốt hơn. Hiện tại bên farm đang thử nghiệm là dâu tây, rồi là blackberry, rồi raspberry, rồi cải keo và một số độ là đậu tương ở bên nước ngoài, rau đậu, bắp cải mini. Dạ, thì nó đem cũng một số loại thì nó đem lại năng suất tốt. Hiện tại đang là thực nghiệm rất tốt ở khí hậu hợp với khí hậu ở trên Măng Đen ạ.
Với điều kiện thiên nhiên ưu đãi, sự quan tâm tạo điều kiện của chính quyền địa phương, sự nỗ lực của các doanh nghiệp, các nhà đầu tư, sau hơn 5 năm thực hiện nghị quyết 64 của Hội đồng Nhân dân tỉnh về đề án phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao trên địa bàn, ngành nông nghiệp nói chung và nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao nói riêng tại huyện Com Lông đã phát triển mạnh mẽ, đi vào chiều sâu theo hướng sản xuất hàng hóa gắn với thị trường tiêu thụ, mang lại giá trị kinh tế cao, khẳng định được vai trò ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất. Com Lông thì thứ nhất là nó có các cái tiềm năng mà để thu hút các phát triển về nông nghiệp công nghệ cao. Cái thế mạnh thứ nhất là diện tích đất đai còn lớn, còn có thể phát triển được, mở rộng được nhiều. Cái thứ hai nữa, cái đặc biệt ở đây là cái khí hậu, cái ôn đới. Trong cả nước Việt Nam thì cái vùng ôn đới như Com Lông thì còn rất là ít. Thì mình tập trung có là thế mạnh để sản xuất những loại sản phẩm, cái giống rau ôn đới để mà tạo ra cái giá trị cạnh tranh lớn, cũng như cái giá trị thương phẩm nó có giá trị để phục vụ cho thị trường trong nước. Nói chung, thứ hai nữa là một cái nữa trên đây thuận lợi nữa thì các cái chính sách về thu hút các cái nhà đầu tư của nhà nước, của tỉnh cũng như của địa phương thì khuyến khích và rất là cởi mở để thu hút được các nhà đầu tư lớn để vào đây để phát triển cái vùng này. Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, việc phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao trên địa bàn huyện Com Lông vẫn còn những khó khăn hạn chế như các chính sách thu hút đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp khó tiếp cận, nguồn vốn đầu tư vào nông nghiệp của địa phương còn thấp, quy mô đầu tư của nhiều doanh nghiệp còn nhỏ. Bên cạnh đó, thị trường tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp công nghệ cao còn hạn hẹp, không ổn định, nguồn nhân lực trong nghiên cứu, chuyển giao công nghệ còn hạn chế, dẫn đến một số chỉ tiêu chưa đạt so với nghị quyết đề ra, nhất là tiêu chí về liên kết sản xuất và tiêu thụ sản phẩm theo chuỗi giá trị và công nghệ chế biến sau thu hoạch. Qua đợt giám sát sau 5 năm thực hiện nghị quyết 64 của Hội đồng Nhân dân tỉnh, Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện Com Lông cần tăng cường công tác tuyên truyền, kiểm tra, giám sát, thực hiện các đề án trên địa bàn để kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện, đồng thời lồng ghép các nguồn vốn để đầu tư kết cấu hạ tầng, hỗ trợ cây giống, tập huấn chuyển giao khoa học kỹ thuật, phục vụ phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao trên địa bàn, tăng cường công tác thông tin, xúc tiến đầu tư, thu hút các doanh nghiệp có tiềm năng kinh tế, kinh nghiệm sản xuất và tiêu thụ sản phẩm tham gia vào các chuỗi liên kết sản xuất, chế biến, tiêu thụ trên địa bàn. Trong thời gian đến, chúng tôi sẽ củng cố kiện toàn cái ban quản lý nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao này, kết hợp với các cái doanh nghiệp triển khai cái ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao trên địa bàn để mà đa dạng hóa các sản phẩm, đồng thời là kết nối các cái đầu ra cho sản phẩm, tạo cho cái trên địa bàn Com Lông là phát huy cái sản phẩm của nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao. Đồng thời thì chúng tôi sẽ hình thành các cái vườn ươm để cung cấp giống, rồi nghiên cứu các cái giống cây trồng và vật nuôi có giá trị để mà triển khai trên địa bàn huyện cũng như là trên địa bàn tỉnh. Chúng tôi cố gắng là phát huy hết các cái nguồn lực trong xã hội để mà đầu tư cái huyện Com Lông tốt hơn. Cụ thể là sử dụng hiệu quả các cái nguồn đầu tư của trung ương cũng như địa phương ở trên địa bàn, rồi phát huy cái tăng cường cái việc mà kêu gọi các nhà đầu tư và thường xuyên là tháo gỡ các khó khăn cho nhà đầu tư để các nhà đầu tư nó hiệu quả trên địa bàn. Bên cạnh sự nỗ lực của hệ thống chính trị để khai thác các tiềm năng lợi thế của huyện, thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ, mục tiêu đề án phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao của tỉnh trong thời gian tới, Ủy ban Nhân dân huyện Com Lông đã đề nghị Hội đồng Nhân dân tỉnh, Ủy ban Nhân dân tỉnh hàng năm ưu tiên bố trí kinh phí để huyện thực hiện đầu tư hạ tầng sản xuất, hỗ trợ chuyển giao khoa học kỹ thuật cho doanh nghiệp và người dân ứng dụng vào sản xuất. Phấn đấu đến năm 2030, trên địa bàn huyện có ít nhất 5 doanh nghiệp nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao. Đồng thời tiếp tục đầu tư kết cấu hạ tầng và trang thiết bị cho khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao Măng Đen, đáp ứng yêu cầu nghiên cứu, chuyển giao quy trình kỹ thuật, khoa học công nghệ, ươm tạo doanh nghiệp,
Cùng với đó, thu hút ít nhất một nhà máy chế biến nông sản ứng dụng công nghệ cao trên địa bàn huyện. Phấn đấu, giá trị sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao năm 2025 đạt 15% so giá trị sản xuất nông nghiệp. Đến năm 2030 đạt 20% so với giá trị sản xuất nông nghiệp trên địa bàn huyện, tập trung xây dựng huyện Com Plong trở thành vùng trọng điểm phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, vùng kinh tế động lực của tỉnh.